Con gấu mèo này đang cố gắng đột nhập vào nhà của con người để ăn trộm, nhưng nó lại đánh giá quá cao sự dẻo dai của cơ thể mình. Phần thân dưới mập mạp của nó bị mắc kẹt ở lỗ hở, không vào được cũng không ra được. Cảnh tượng thật đáng xấu hổ. Khi người đàn ông về nhà, phát hiện trên nóc nhà mình lại mọc ra 2 cái chân ngắn. Tò mò chuẩn bị lên mái nhà xem thử, thì nhận ra đó là một con gấu mèo mũm mĩm. Bảo sao mì trong nhà thường xuyên biến mất một cách vô lý, thì ra thủ phạm chính là nó. Người đàn ông thực sự muốn đánh vào mông nó mấy cái. Gấu mèo nghe thấy tiếng động bên ngoài, rất muốn đào tẩu khỏi đây. Chỉ thấy nó duỗi thẳng đôi chân ngắn, vẫy vẫy cái đuôi, ngọ nguậy liên tục để thoát ra. Nhưng thật đáng xấu hổ, nó càng ngày càng kẹt chật hơn. Sau khi đấu tranh không có kết quả, nó lựa chọn từ bỏ. Người đàn ông nhìn thấy cảnh tượng này bật cười thành tiếng. Bỏ qua việc nó ăn trộm mì gói, bước lên phía trước chuẩn bị giải cứu. Anh lấy thòng lọng ra buộc chặt phần dưới của con gấu mèo. Sau đó bắt đầu dùng lực lôi nó ra ngoài. Nhưng bởi vì kẹt quá chặt, người đàn ông đã thử nhiều lần vẫn không được. Suýt thì bẻ cong cả cây gậy, cũng không kéo được nó ra. Thấy phương pháp này không khả thi, người đàn ông quyết định dùng tay thử xem. Anh dùng 2 tay nắm lấy chân gấu mèo kéo ra ngoài. Có lẽ vì đau, nó đã đánh giấm vào người đàn ông, mùi hôi đến mức khiến người đàn ông suýt rơi khỏi mái nhà. Hết cách, người đàn ông chỉ có thể rưng rưng nước mắt đi xuống lầu lấy dụng cụ phá rỡ. Cuối cùng anh chọn một cái xà beng, thành công nâng được một miếng gỗ ở mép lỗ, sau đó lại dùng thòng lọng kéo gấu mèo ra từng chút một. Tôi cứ tưởng con gấu mèo sẽ cảm kích đến rơi nước mắt, ai ngờ nó lại trở mặt không nhận ân nhân. Có lẽ tại người đàn ông đã chứng kiến cảnh đáng xấu hổ nhất của nó, để giảm bớt sự ngại ngùng, nó quay đầu lại gào ầm ĩ lên. Người đàn ông thấy nó vô ơn như vậy, liền quay người ném nó xuống lầu. Gấu mèo tuyệt vọng bỏ chạy, vừa đi vừa nghĩ chuyện hôm nay không thể truyền ra ngoài. Nếu không nó xấu hổ chết mất. Người đàn ông đau lòng nhìn mái nhà của mình, thề rằng lần này nhất định phải bịt cái lỗ thật chặt, không thể để cho tên vô ơn kia có cơ hội trộm cắp nữa. Hãy nghe cho kỹ. Nữ chính nói rằng cô thường nghe thấy những tiếng động lạ xuất hiện vào ban đêm, có vẻ như chúng phát ra từ trên trần nhà. Để tìm ra sự thật, nữ chính đã mời các chuyên gia đến. Bella và cha cô ấy là những người bắt giữ có kinh nghiệm. Đầu tiên cô ấy đặt thang trong nhà vệ sinh, thông thường cửa kiểm tra nằm ở vị trí này trên nóc nhà. Sau đó cô ấy đi vào phòng khách tiến hành quan sát, chỉ vào vị trí đèn chùm rồi nói, nếu đó là một con vật, chắc chắn sẽ không ở vị trí này. Đây là nơi cao nhất của trần nhà, còn đây là nơi thấp nhất của trần nhà, là khu vực mà chúng cho là an toàn. Cô ấy nghi ngờ chúng đang trốn ở vị trí này. Tuy nhiên, đây chỉ là kinh nghiệm. Do cấu trúc phức tạp của trần nhà, Bella không dám dễ dàng đưa ra bất kỳ kết luận nào. Phải xác định chắc chắn trước khi tiến hành mở các lỗ trên trần nhà. Dù sao thì đây cũng là ngôi nhà mới mà chủ nhà vừa sửa sang lại. Bella lại quay lại nhà vệ sinh, chuẩn bị mang mặt nạ lên xem xét. Sau khi leo lên thang, phát hiện cửa kiểm tra đã bị bịt kín. Dùng búa đập vài lần vẫn không mở ra được, vì thế chỉ có thể lấy dao lách dần vào, lúc này mới có thể thuận lợi chui vào. Nhưng cảnh tượng trước mắt khiến cô ngây người. Trên trần nhà toàn là thanh gỗ, không thể nào trèo qua được, không thể xác định vị trí của con vật, cho nên cô chỉ có thể dựa vào kinh nghiệm mà tìm kiếm. Cha của Bella cũng đồng ý với ý kiến của cô. Mọi người đều nghĩ rằng con vật đang trốn ở đây. Ông chú gõ mạnh lên trần nhà vài cái, có thể nghe thấy tiếng động vật kêu, lúc này mới yên tâm, lấy con dao nhỏ ra đâm thẳng vào. Đầu tiên phải mở một lỗ hổng, sau đó mở rộng sang hai bên sẽ dễ dàng hơn. Chỉ một lát sau, ông chú đã mở ra được một hình vuông. Vừa mở ra, một đống vụn xốp rơi xuống. Những thứ này là gì? Làm ấm tổ cũng không nhất thiết phải thế chứ. Ông chú trực tiếp vươn một tay ra móc vào trong, từ bên trong lấy ra một con gấu mèo con. Nó rất đáng yêu và đặc biệt dễ thương. Mắt còn chưa mở, sau khi Bella vươn tay ra nhận lấy nó, ông chú lại tiếp tục tìm kiếm bên trong. Nhưng ông chú mò trong đó một lúc, vẫn không thấy gì cả. Ông chú có chút nghi hoặc, lấy ra một cái gương từ trong hộp dụng cụ, để quan sát kỹ hơn. Bởi vì ông ấy biết rất rõ, một lứa gấu mèo sẽ có khoảng 4-5 con. Vừa nãy mới chỉ bắt được một con, tại sao lại không thấy gì nữa rồi? Ông cẩn thận quan sát một lúc, vẫn không tìm thấy gì. Sau đó ông cầm con gấu mèo con quan sát một lúc, nói rằng có lẽ mẹ nó chỉ sinh ra mình nó, xem nó mập mạp chưa kia. Tất cả những món ngon mẹ nó mang về đều cho nó ăn hết, để đảm bảo không còn con gấu mèo con nào ở trên đó. Ông chú lại cầm máy quay quan sát một vòng, vẫn không phát hiện thêm gì cả. Nhưng khi nhìn thấy một cái hang động màu đỏ, mới hiểu ra vụn xốp vừa rơi xuống là do gấu mèo mẹ đào. Bella ôm theo gấu mèo con tìm kiếm một vòng bên ngoài, tìm thấy một lỗ hổng ở phía bên hông ngôi nhà. Đó là nơi mà gấu mèo mẹ bò vào. Thế là cô mang đến một cái hộp kính, bỏ gấu mèo con vào trong và đặt nó ngay ở con đường mà gấu mèo mẹ qua lại. Rất nhanh đã đến ngày hôm sau. Khi cô ấy quay lại đây lần nữa, gấu mèo con đã biến mất. Sau đó chúng tôi đã xem camera giám sát, gấu mèo mẹ quay lại đây vào đêm khuya,
nhìn thấy con mình bị bỏ vào trong cái hộp, nên đã thò đầu vào, cứu con mình ra, rồi rời đi. Thật ra nó sinh con trên mái nhà, cũng bởi vì bất đắc dĩ thôi. Nó muốn con mình được thoải mái và an toàn, nhưng không ngờ lại ảnh hưởng đến cuộc sống của chủ nhà. Tôi thực sự hy vọng nó có thể tìm được một ngôi nhà an toàn hơn. Hãy nhìn cái lỗ to trước mặt, con gấu mèo to lớn này rơi xuống từ đó, dọa cụ bà đang đi vệ sinh giật cả mình. Ông chú cầm theo cái thòng lọng đi ra ngoài. Đầu tiên ông phải lên mái nhà để kiểm tra lối vào của con gấu mèo. Sau đó lại vào phòng tắm nơi mà con gấu mèo rơi xuống. Bên trong toàn là những mảnh tường vụn, đúng là một đống hỗn độn. Sau khi tìm kiếm một lúc lâu, cuối cùng cũng tìm thấy con gấu mèo ở góc tường. Nhưng muốn bắt được con gấu mèo này không dễ thế đâu. Cũng may con gấu mèo này rất ngoan ngoãn, không phản kháng quá kịch liệt. Ông chú chọc đã thử rất nhiều lần, cuối cùng cũng thành công. Ông chú đã mất rất nhiều công sức mới đưa được con gấu mèo ra khỏi nhà. Bà lão vẫn còn khen con gấu mèo này ngoan. Sau khi ra khỏi nhà, ông chú thả gấu mèo lên cây. Nhưng sau khi con gấu mèo trèo lên cao hơn, mắt nó vẫn nhìn chằm chằm về phía ngôi nhà. Khi ông chú di chuyển con gấu mèo, ông phát hiện ra nó là gấu mẹ đang cho con bú. Có lẽ con của nó vẫn đang ở trong ngôi nhà. Vì vậy ông quyết định quay trở lại mái nhà để tìm con của nó. Sau khi vất vả leo lên gác mái, ông chú đi về phía nhà vệ sinh, nhưng không có con gấu mèo con nào ở đây. Cuối cùng, ông chú cũng tìm thấy những con gấu mèo con ở sân sau. Những con gấu mèo con đã khá lớn, ông chú phải đặt 2 cái lồng lớn mới thành công bắt được tất cả bọn chúng. Ngoại trừ những con ở trong lồng, trong túi của ông chú vẫn còn một con nữa. Sau khi lấy ra con cuối cùng, con gấu mèo con lấy chân che mắt, không dám nhúc nhích. Như mọi khi, ông chú lại đem những con gấu mèo con đặt vào trong giương. Một số con gấu mèo con không được vừa ý, chúng không ngừng phản kháng. Ông chú nói, có lẽ tại vì chúng chưa bao giờ rời khỏi tổ, nên hơi sợ môi trường xung quanh. Sau khi đặt hết gấu mèo con vào trong giương, ông chú lại đặt chúng ở lối đi ban đầu, để gấu mèo mẹ quay lại tìm chúng. Nhưng ông chú vẫn không yên tâm, nên đã đặt camera ở trên mái nhà, để xác nhận gấu mèo mẹ thực sự đã tìm thấy các con. Đến đêm, gấu mèo mẹ đã trở lại, nó cứ đi đi lại lại ở lối vào ban đầu, chờ các con ra khỏi cái giương. Sau khi những con gấu mèo con đều đã ra ngoài hết, gấu mèo mẹ sẽ đưa chúng đến một ngôi nhà mới. Người đàn ông chỉ vào phần mái nhà này và nói rằng bên trong thường phát ra âm thanh kỳ lạ, vì thế anh đã bắc thang chuẩn bị lên tìm hiểu. Sau khi xác định được vị trí, anh dùng tay gõ lên trần nhà. Kết quả camera bên ngoài cho thấy có một con gấu mèo chui ra từ khe hở trên nóc nhà. Ngay sau đó người đàn ông lấy thiết bị cắt ra. Chẳng mấy chốc trần nhà đã được cắt một lỗ. Người đàn ông lấy những thứ lót ổ của con gấu mèo ra. Qua camera phát hiện ra mấy con gấu mèo con ở trong đó. Dựa vào bộ lông, anh đoán chúng mới được sinh ra. Người đàn ông dùng gương để xác định vị trí chính xác của chúng. Đầu tiên anh ta dùng tay lấy ra một con, sau đó lại lấy ra 2 con còn lại. Người đàn ông sợ vẫn còn sót, nên lại cầm đèn pha và gương kiểm tra lại. Kết quả lại phát hiện một con nữa. Không phải có 3 con, mà là có tận 4 con gấu mèo con. Anh xác định không còn con nào khác, nên nhấc con cuối cùng ra, nhìn chúng với đôi mắt khép hờ đáng yêu. Anh rất muốn nhận nuôi chúng, nhưng người đàn ông không có ý định mang chúng đi, mà là tìm cách trả lại cho gấu mèo mẹ. Mất đi 4 đứa con, gấu mẹ chắc chắn sẽ rất đau lòng. Người đàn ông cẩn thận bỏ chúng vào túi. Khi anh đi vào trong sân, phát hiện gấu mèo mẹ vẫn đang ở trên nóc nhà. Đó là lý do tại sao anh phải lên đó và lấp cái lỗ lại. Anh cần phải đưa chúng ra khỏi nơi này, nhưng gấu mèo mẹ lại có vẻ không sợ người. Người đàn ông bắc thang lên, lấy dây thép gai vá lại cái lỗ. Lúc này gấu mèo mẹ chạy sang một bên, không biết con mình đã bị chuyển đi. Khi người phụ nữ lấy con của nó ra khỏi túi, nó mới phát hiện ra. Gấu mèo mẹ vô cùng căng thẳng. Người phụ nữ thả gấu mèo con xuống đất và rời đi. Sau khi nhìn thấy, gấu mẹ nhanh chóng leo xuống thang, ngoạm đứa con vào miệng, đặt lên trên chiếc điện thoại. Sợ cắn phải con khiến nó bị đau, nó còn đặc biệt điều chỉnh tư thế, sau đó mới xoay người rời đi. Giữa chừng hình như lại nhớ tới những con non khác, nên quay lại xem một chút. Kết quả không phát hiện những đứa con khác nên liền xoay người chạy đi. Cứ như vậy con gấu con thứ 2 cũng được đặt trên đất. Gấu mèo mẹ thuận lợi đưa con thứ 2 đi. Người phụ nữ tò mò muốn biết gấu mẹ đưa con đi đâu. Thế là liền đi theo nó. Cuối cùng phát hiện ra, gấu mèo mẹ đã đưa con mình trèo qua hàng rào. Người phụ nữ nhìn gấu mèo vất vả như vậy, nên muốn giúp nó rút ngắn quãng đường. Vì vậy cô đặt con gấu con cuối cùng trên con đường mà nó sẽ quay lại. Chỉ sau vài phút, gấu mèo mẹ đã quay lại để đưa đứa con còn lại đi. Nó tò mò đến gần chiếc điện thoại của người phụ nữ, thăm dò một chút, sau đó nghe thấy tiếng kêu của con mình liền chạy qua. Cứ như thế,
Con gấu con cuối cùng cũng được đưa đi an toàn. Quả thực người phụ nữ không đành lòng làm như thế, nhưng việc nó ở trên trần nhà thực sự ảnh hưởng đến cuộc sống của mọi người. Thật lòng hy vọng nó có thể tìm được một nơi an toàn hơn để nuôi dưỡng 4 chú gấu mèo con đáng yêu này.